Mới sáng sớm mà trời mưa dày hạt quá. Như thế này thì mình không thể đi thu hoạch được rồi. Nhưng trời mưa như vậy thì vườn rau của mình cũng sẽ rất xanh tốt, bởi vì đất sẽ ẩm. Anh Sung đi làm suốt từ hôm qua tới giờ vẫn chưa về. Không biết ở công trường có chuyện gì vậy nhỉ? Trời mưa như vậy có lẽ cũng sẽ lâu mới tạnh. Thôi, mình cũng phải lấy cám cho gà và cho ngan ăn đã. Khi mình cho gà ăn thêm cám thẳng như thế này, mình thấy nó cũng nhanh lớn và béo hẳn lên. Tiếc quá, một đàn ngan 30 con của mình bây giờ chỉ còn có 3 con. Nếu như chúng cứ khỏe mạnh và phát triển bình thường như thế này thì có phải mình có một đàn ngan rất là đẹp không? Cũng do mình không biết cách chăm sóc nên đàn ngan mới bị như vậy. Sau này mình sẽ tìm hiểu và học cách chăn nuôi ngan. Lúc đó mình nắm vững được kiến thức rồi, mình sẽ mua ngan về nuôi. Nhìn đàn gà của mình ăn cũng thích quá. Còn chuyện của bố ngày hôm qua nữa, mình cảm thấy cũng rất giận bố. Bố đã nói dối mình và anh Sông. Nhưng thôi, bố đã quyết định tới ở cùng với anh Long rồi, thì bây giờ mình cũng không quan tâm tới những chuyện đó nữa. Nhưng mình cũng chưa nói chuyện này cho anh Sông biết. Nếu anh Sông biết, chắc chắn anh Sông sẽ nghĩ khác về bố. Nhìn con ngan này có vẻ lớn nhất đàn. Giá như đàn ngan 30 con của mình tất cả đều lớn và to như vậy thì có phải là tốt biết bao. Ăn cũng no căng rồi. Đàn gà của mình từ ngày mình chăn cám tới giờ nhìn nó cũng rất lớn và béo nữa. Có lẽ
Những con gà mái này cũng sắp đẻ được rồi. Một thời gian nữa hết mùa lạnh mình sẽ mua thêm gà về nuôi. Nhìn những con gà này của mình thích thật. Trời cứ mưa như vậy mãi, không biết khi nào mới tạnh nhỉ. Thôi, mình cứ vào dọn dẹp nhà cửa đã. Nếu tạnh mưa thì mình sẽ đi thu hoạch. Mình cảm thấy tiếc quá. Hôm qua mình đi thu hoạch không ở nhà nên gà của người dân cũng tới đây để bới hết vườn rau của mình đi rồi. Mình cũng sẽ làm lại. Nông rồi. Con trồng cái gì đó? Hôm qua chúng ta đi thu hoạch cũng không ở nhà nên gà cũng bới hết rau của con rồi nên con cũng trồng lại bố ạ. Trồng lại. Vâng. Mình có cái chuyện này cũng định nói với Nông nhưng mà suốt từ hôm qua tới giờ mình vẫn chưa nói được cho Nông biết. Mình muốn nói để cho Nông nó thông cảm mình. Nông ơi, con nghỉ tay một lát đi, vào trong này bố có chuyện muốn nói với con. Bố không nói được ở đây luôn à? Con đi vào trong nhà này đi, đang mưa. Vâng. Bố có chuyện gì muốn nói với con ạ? Chuyện hôm qua bố con mình đi thu hoạch trên rừng thì con cũng đã biết rồi đấy. Chuyện đó Duyên biết sớm thì càng tốt chứ sao bố? Bố cũng đã suy nghĩ suốt từ hôm qua. Bố cũng đã định nói với con từ lúc tối hôm qua rồi. Nhưng mà con lại đi ngủ trước mất. Cho nên là bố không nói được. Thì hôm nay bố mới nói với con. Chuyện gì vậy bố? Cũng có khi là bố cũng không ở đây được với con đâu. Chỉ vì chuyện mà bố nhận con là con của bố mà cho Duyên biết được nên bố mới không ở đây với con à? Như con biết rồi đấy. Hôm qua thì bố cũng đã giải thích cho Duyên nhưng mà Duyên cũng không hiểu được bố. Nên là cả Sung nữa. Đến bây giờ thì Sung cũng lại càng không hiểu bố nữa. Vâng, con xin lỗi bố ạ. Để chuyện hôm trước con đã gọi bố là bố mà để cho Duyên nghe được. Lỗi này thì cũng là do lỗi của bố thôi con ạ. Vì là lúc thì bố cũng đã cắt đứt tình cảm bố con với con. Nhưng trong bây giờ thì bố lại nhận con làm con. Cho nên là Duyên nó biết thì nó cũng rất là giận bố. Và nó cũng lại càng không hiểu bố nữa. Không phải đâu bố ạ. Đây tất cả là lo lỗi của con thôi ạ. Bố đừng có tự trách bản thân mình như vậy. Bố này, hôm nay trời cũng mưa rất là to. Bố đi chuyện đi đâu à? Hay là bố đi chuyện đến ngôi nhà hoa mà hôm trước con nhìn thấy bố đang đứng ở đó à? Đúng rồi đấy con ạ. Hôm nay bố nào cũng có dự định là đến đó để mà bố dọn dẹp. Bố lấy chỗ ở con ạ.
Không được đâu bố ạ. Dù sao bố chuyển đi thì Duyên cũng đã biết chuyện này rồi. Bố cứ ở đây với con đi không sao đâu ạ. Không được đâu con ạ. Rồi lát nữa nó tạnh mưa thì bố cũng sẽ chuyển đi, bố không ở đây đâu. Trời mưa to này, mới biết bây giờ nó tạnh rồi mình đi thế nào. Thôi bố ạ, bố cứ ở đây với con đi, bố không phải đi đâu hết đâu ạ. Hay là bây giờ con tới nhà Duyên để nói gió cho Duyên huyện bố ạ. Không được đâu con ạ. Bây giờ mà con tới đó thì khiến Duyên lại tức giận và lại hiểu lầm bố thêm. Bố nghĩ như vậy thôi ạ. Nếu chúng ta không tới đó nói và giải thích cho Duyên thì cô ấy cũng sẽ không hiểu đâu ạ. Con nói như vậy thì cũng đúng thôi. Nhưng mà việc này thì cũng để cho bố tới đó để bố nói và giải thích cho Duyên. Vâng. Bây giờ thì trời nó vẫn đang mưa, lát nữa nó tạnh ấy, thì bố cũng sẽ tới nhà Duyên. Bố nói chuyện với Duyên và giải thích cho Duyên nó hiểu rõ về bố. Xong rồi là bố cũng đi luôn chứ bố không vào đây với con đâu. Bố làm gì mà phải vất vả như vậy? Con nói như vậy thì không được đâu con. Bây giờ thì bố cũng đang rơi vào cái tình huống rất khó xử. Bố cũng đã chót hứa với Hùng và Duyên rồi là cũng không nhận con làm con của bố nữa. Đến bây giờ thì bố lại quay lại để mà nhận con làm con của bố thì bố rất khó xử với chuyện đó. Bố có đừng suy nghĩ nhiều à. Duyên cũng đã biết chuyện này rồi thì trước sau Duyên cũng sẽ hiểu thôi. Bố cứ ở đây với con đi ạ. Không được đâu con ạ. Việc này thì cũng là do lỗi ở bố. Chính vì bố là cũng không giữ được lời hứa như với các con, cho nên là bố nghĩ lại thì bố thấy rất là xấu hổ với các con, cho nên là bố không ở đây được với con đâu. Bố đừng có nói như vậy à. Trước đây con cũng gây ra rất là nhiều phiền phức và chuyện cho gia đình mình rồi. Bố cũng đã tha thứ và bỏ qua cho con rất nhiều. Bố hãy ở đây với con đi để con chăm sóc bố ạ. Không được đâu con ạ. Dù con có nói với bố như thế nào đi chăng nữa, nhưng mà bố cũng đã không ở đây được với con đâu. Nhưng bây giờ bố tới ngôi nhà hoan đó ở, thiếu thốn rất là nhiều thứ. Và chủ mệnh đất đó cũng không biết là ai. Sợ con lại tới đợi bố đi ạ. Rồi thì bố cũng phải đi thôi, chứ còn bố cũng không về đây ở với con nữa đâu. Kể cả về nhà Duyên nữa thì bố lại càng không về đó được. Bố không còn cần nghĩ nào để về đó. Nhìn trời cũng có vẻ ngớt mưa rồi đấy. Long ơi, bây giờ trời nó cũng ngớt mưa rồi thì khi bố phải sang đến nhà Duyên đó. Thế bố không thể ở đây cùng với con thật sao? Bố không ở được đâu con ạ. Bố mà ở đây với con thì Tiến Duyên lại càng bực mình và lại hiểu lầm bố thêm. Bố đi nhá. Vâng, con chào bố ạ. Ừ. Nếu mà bố chuyển tới ngôi nhà Huân đó ở thì con sẽ sắp xếp thời gian rồi tôi dọn về cùng bố ạ. Thôi không cần đâu con ạ. Bố dọn dẹp đấy cũng được. Con cứ nghỉ ngơi, con ở nhà chăm sóc nhà con thôi. Vâng. Bố đi điều cẩn thận ạ. Trời mưa thế này thì chắc là Sung cũng có nhà đây. Nhưng mà mình đến đó thì liệu Sung có cho mình vào nhà hay không? Thì mình cứ đến đó xem. Vậy là Duyên không muốn bố ở cùng với mình nên cô ấy nói như vậy, phải khiến cho bố phải rời đi. Tại sao bây giờ mình cũng đã đối xử tốt với mọi người rồi mà lại không được công nhận? Nhưng mà thôi, bố cũng đã chuyển đi rồi. Lát nữa mình cũng sẽ đi theo sau bố để đến ngôi nhà Huân đó dọn dẹp cùng bố. Mình không giúp được bố điều gì nhưng mình cũng đã giúp bố dọn dẹp được chỗ để ở rồi. Mình cảm thấy thật có lỗi với mọi người.
Trước đây gia đình mình đối xử với mình rất là tốt, nhưng mình cũng không biết trân trọng điều đó. Nên bây giờ mình có làm điều gì tốt đi chăng nữa thì cũng không ai công nhận. Mình cảm thấy thật là buồn. Từ bây giờ mình phải thay đổi, cố gắng chăm chỉ làm việc, rồi thỉnh thoảng mình tới nhà bố để thăm bố và chăm sóc bố. Bố cũng đã có tội rồi, cũng cần phải có người để ở bên cạnh và chăm sóc nữa. Mẹ ạ, con ở nhà. Vâng, cháu đi vào đây. Mưa quá rồi. Trời mưa quá còn ạ. Mẹ từ miền Nam ra đây đấy ạ? Mẹ không, mẹ từ ở quê ngoại vào đây để thăm con con ạ. Vậy ạ? Mẹ cởi áo mưa rồi để đây cho khô đi. Rồi vào trong nhà đi mẹ. Để con móc ở đây cho nó khô. Để ngót cho mẹ nhé. Vâng ạ. Cũng may là bố đang đi tìm mẹ. Vậy mà hôm nay mẹ cũng đã tới đây rồi. Trời mưa nặng hạt quá. Duyên à? Thế Sung đâu con? Anh Sung, anh đi làm từ hôm qua đến giờ anh ấy chưa về mẹ ạ. À thế à? Vâng. Mẹ uống nước đi ạ? Nước vẫn đang ấm đấy ạ. Bố con cũng đi tìm mẹ khắp nơi, cả ở quê ngoại và quê nội cũng không thấy mẹ. Thế rốt cuộc là mẹ bây giờ đang ở đâu vậy ạ? Con ạ, ở quê ạ, ở miền Nam mẹ là bán đất rồi. Bán lúc mà mình về quê ngoại, mẹ chơi mẹ anh em, với cả các con cháu và cùng bạn của mẹ nữa con ạ. Nhưng bố con cũng về đó tìm mẹ rồi, sao bố con lại không gặp được ạ? Gặp nào được, mẹ còn đi chơi với bạn bè của mẹ này, không thể gặp được con ạ. Con cũng đang thắc mắc không hiểu tại sao tự nhiên mẹ lại bán mảnh đất đó của bố và mẹ đi ạ? Thật ra mẹ bán miếng đất ở trong miền Nam ạ. Trong ấy thì chỉ có bố với mẹ ở thôi con ạ. Còn các con ở tất ngoài này thì mẹ muốn bán miếng đất để mà ra ngoài này ở tất cả cùng với các con với anh em ngoài này cho nó gần gũi con ạ. Nhưng con đang không hiểu tại sao mẹ bán mảnh đất đó đi, mẹ lại không nói chuyện cho bố con biết ạ? Nếu như mà mẹ nói với bố con ạ thì bố con sẽ không bao giờ đồng ý. Cho nên là mẹ quyết định mẹ bán để mà bố mẹ để chuyển đất về ngoài này ở với các con. Nhưng con nghĩ rằng mẹ bán đất như vậy cũng quá vội vàng. Bố con nói rằng mẹ bán như vậy là cũng rẻ ạ. Rẻ thì mẹ cũng bán, nhưng bây giờ bố con thì bây giờ bố con vẫn đi tìm mẹ hay bố con ở đâu không? Bố con đi tìm mẹ cũng rất nhiều nơi rồi, không thấy mẹ đâu cả. Và bây giờ bố đang ở nhà anh Long mẹ ạ. Sao con lại nói như vậy? Thế bố con lại về Mỹ Long thật à? Vâng ạ. Thế tại sao con đâu không ngăn cản bố mà lại để cho ở Mỹ Long là sao? Con cũng đã nói với bố rồi, nhưng đấy là quyết định của bố, con cũng không thể ngăn cản được đâu ạ. Mọi chuyện nếu kể ra thì cũng dài lắm mẹ ạ. Nhưng bố con cũng nói với vợ chồng con rằng bố đã quyết định không nhận anh Long làm con của bố nữa. Nhưng sự thật thì bố và anh Long vẫn còn rất nhiều tình cảm. Bây giờ bố lại còn ở cùng với anh ấy nữa. Con và anh Sung biết được chuyện này, vợ chồng con cũng rất sốc. Nhưng đó là quyết định của bố nên chúng con cũng phải tôn trọng thôi ạ. Đúng ra mà hôm nay mẹ về đây thì con cũng nói chuyện là bố này con lại về Phước Long ạ. Mà mẹ cũng không đồng ý được đâu con ạ. Không những vậy, bố và anh Long cũng còn lên kế hoạch để nói dối con và anh Sung nữa mẹ. Bố nói với anh ấy rằng nếu có con và anh Sung ở trước mặt bố thì anh Long sẽ không gọi bố là bố. Còn sợ ở phía sau thì anh Long vẫn gọi bố là bố ạ. Thế bố con còn có như vậy hả con? Vâng, chuyện này hôm qua con đi vào trong rừng để thu hoạch củ sa nhân thì con cũng có gặp bố và anh Long đi thu hoạch củ bạc hà. Vậy mà bố con vẫn từ chối những gì con nói với bố đấy ạ.
tiện đây mẹ cũng về thăm các con. Sau nữa là mẹ cũng nghe tin con nói chuyện rồi bố con về đó mới ở với Long. Rồi mẹ cũng sẽ lên chỗ Long. Mẹ sẽ nói chuyện với bố con, mẹ sẽ đón bố về quê, về ở cùng với mẹ. Không cho để ở còn lưu luyến lại với Long. Nếu con ở đây còn lưu luyến với Long mà con. Cho nên là mẹ quyết định cho bố về quê ở với mẹ. Vâng, đây là chuyện của bố mẹ. Thì mẹ quyết định như thế nào con cũng tôn trọng. Và con cũng không dám tham gia nhiều ý kiến đâu ạ. Ừ. Chuyện bố ở nhà anh Long, con cũng đã nói với anh Sung. Anh Sung có vẻ cũng rất tức giận đấy mẹ ạ. Ngay ngày hôm sau đó, bố lại đem ba lô và tới nhà con nói rằng ở cùng với vợ chồng con. Nhưng anh Sung cũng không hài lòng. Anh ấy cũng không đồng ý và nói bố đi ở nơi khác ạ. Đúng. Sung của như thế là đúng đấy con ạ. Có phải mẹ như thế thì mẹ cũng làm như vậy. Con nghĩ rằng làm như vậy có vẻ cũng hơi quá mẹ ạ. Không có gì để quá đâu con ạ. Lát nữa mẹ sẽ lên nhà Long. Mẹ nói chuyện với Long. Nó sẽ nói chuyện với ông quyết định cho về quê ở cùng với mẹ. Không cho ở đấy nữa con ạ. Hiểu bố con có đồng ý với quyết định của mẹ không ạ? Nếu như ông ấy á, mà không đồng ý ấy, mẹ cũng sẽ quyết định là bắt ông ấy phải về với mẹ. Không cho ở một ngày nào một giờ là cùng với Long nữa. Nhưng bây giờ trời đang mưa, bố và mẹ cứ từ từ đã ạ. Duyên ạ, hôm nay mẹ cũng là về đây thăm các con để chơi. Thì mẹ muốn nói với con một chuyện này. Có chuyện gì về mẹ? Mẹ cũng ở quê ạ, mẹ bán miếng đất thì được 570 triệu. Thì mẹ cũng có gửi ngân hàng, thế còn 50 triệu thì mẹ cũng cầm về đây để mẹ cho các con để lấy tiền để làm ăn. Thôi, mẹ cũng đã bán mảnh đất đó rồi thì mẹ cứ giữ đó để bố mẹ còn sau này lo việc đi ạ. Vợ chồng con cũng có thể tự làm và lo được cuộc sống ạ. Duyên ạ, thôi mẹ cũng bán được cái gì thôi mẹ cũng cho con ít để mà cho các con làm vốn làm ăn. Thôi, mẹ cứ giữ lấy đi ạ. Bây giờ bố mẹ cũng già rồi, số tiền đó bố mẹ cứ để đó mà dưỡng già. Vợ chồng con cũng có thể tự làm được và lo được cho cuộc sống ạ. Không con ạ, mẹ cũng có rồi. Còn đây gọi là một ít của mẹ để mà tình cảm giữa tình mẹ con mình. Thì con cứ nhận cho mẹ vui lòng. Nếu con không nhận là mẹ không vui đâu con ạ. Mẹ ơi, tình cảm của mẹ thì con cũng xin nhận. Nhưng số tiền này con không nhận đâu ạ. Mẹ cứ cất đi. Đây, con nhận cho mẹ vui lòng con. Con đã nói là con không nhận rồi. Thôi mẹ cứ cất đi ạ. Con cảm ơn tình cảm của mẹ dành cho con. Mẹ cũng muốn cho con chỗ này để mà con lấy vốn làm ăn. Vốn làm ăn thì vợ chồng con cũng đã có rồi. Nên mẹ cũng không cần phải lo việc đó đâu. Mẹ cứ cất đi. Con đừng nghĩ như vậy. Mẹ cũng muốn cho con để mà con làm vốn mà con lại không nhận là sao? Con đã nói với mẹ rồi. Vợ chồng con kinh tế cũng không đến nỗi khó khăn. Nên mẹ cứ cất đi. Bố mẹ thì cũng đã nhiều tuổi rồi. Cũng cần phải có số tiền này. Sau này dưỡng già chứ ạ. Còn những lúc còn ốm đau nữa mẹ ạ. Từ ngày mà mẹ về quê ấy, thì bố con ở với Long đâu chưa con? Bố con cũng mới tới ở nhà anh Long được vài ngày thôi mẹ ạ. Nhưng chuyện đó thì con cũng chỉ mới phát hiện ra cách đây 2 hôm thôi. Con cũng đã gặp bố và nói chuyện với bố rồi. Nhưng có vẻ bố cũng đã quyết định cùng với anh ấy đấy ạ. Mẹ nghe con nói là mẹ bực lắm rồi con ạ. Thôi mẹ ạ, chuyện cũng đã như vậy rồi. Thì mẹ cứ bình tĩnh đi. Lát nữa mẹ qua nhà anh Long thì mẹ nói chuyện với bố sau ạ. Đấy được. Sung đi làm từ hôm qua, thì hôm nay là tầm nào về con? Anh Sung gọi điện cho con nói rằng chắc khoảng chiều anh ấy mới về được mẹ ạ. Thế thì vất vả người con này. Vâng, cũng biết là như vậy. Nhưng do bây giờ ở công ty anh ấy cũng đang đẩy mạnh tiến độ của công trường nên anh ấy cũng phải ở lại thôi ạ. Cũng đã rất lâu rồi, hôm nay mẹ mới lại về đây thăm vợ chồng con. Để lát nữa con nấu cơm rồi chúng ta ăn cùng nhau cho vui mẹ nhé. Mẹ không thể ở được đâu con ạ.
mẹ không còn tâm trạng gì để còn ăn uống ở đây được đâu con ạ. Bây giờ á, mẹ chỉ muốn lên luôn chỗ nhà Long á để mẹ gặp ông ấy, để đón ông về quê luôn con ạ. Nhưng bây giờ trời đang mưa, mẹ cũng không cần phải vội vàng như vậy đâu. Hay lát nữa mẹ cứ đón bố về đây, con nấu cơm với chúng ta cùng ăn ạ. Duyên ạ, mẹ thấy trời cũng đã ngớt mưa rồi, thì mẹ bây giờ mẹ muốn lên chỗ nhà Long để mẹ gặp ông ấy, để đón bố con về quê chồng cùng với mẹ. Rồi thì mẹ sẽ không quay về đây ăn cơm đâu con nhé, con phải hết sức thông cảm cho mẹ. Thì mẹ cứ vội vàng như vậy. Nhưng mà thôi, bố mẹ đã quyết định như thế rồi thì mẹ cứ đi đi ạ. Thôi đi mẹ về nhé. Vâng, con chào mẹ ạ. Mẹ về cẩn thận mẹ nhé. Mẹ ơi, mẹ đợi con một chút ạ. Mẹ con. Mẹ cứ cầm số tiền này đi. Vợ chồng con cũng không nhận đâu. Con cũng chỉ nhận tình cảm của mẹ thôi ạ. Mẹ không để vốn cho các con làm ăn mà sao con lại nghĩ là mẹ con nghĩ quá. Không sao đâu mẹ ạ. Mẹ hãy cầm lấy đi. Cũng may là trời hết mưa rồi. Mẹ sang nhà anh Long chắc là cũng không lầy lội đâu ạ. Mẹ cứ mặc áo mưa vào đi. Thôi đi mẹ về. Nó cũng tạnh mưa rồi, thì thôi mẹ cũng không phải mặc đâu con ạ. Mẹ ơi, mẹ mang số tiền này đến cho con. Mẹ cất vào trong túi cho cẩn thận đi. Mẹ cứ cầm ở trên tay như vậy, nếu gặp kẻ xấu họ đã lấy mất thì lúc đó mình cũng không làm thế nào được đâu ạ. Con không nhận cho mẹ thì mẹ cũng rất là có nghĩ con ạ. Không sao đâu ạ. Thôi cho mẹ về nhé. Vâng, con chào mẹ ạ. Duyên ơi. Dạ. Con lại mình khỏe nhé, mẹ về nhé. Mẹ ơi, mẹ đi đường cẩn thận nhé. Trời mưa lên đường cũng Đây, à đây Mẹ rồi. gửi lời ở thăm chung nhé. Đây là ông à? Tôi cũng đang đi tìm bà đây. Mà tại sao bà ở đây? Con tươi chưa? Thế mẹ ở đây sao không nói cho bố biết? Bố ơi, bố cứ bình tĩnh đã. Hôm nay mẹ cũng mới tới đây thôi, chứ không phải là mẹ tới từ hôm trước đâu ạ. Ông nói gì vậy? Tôi vừa mới đến cho con Duyên thôi. Tôi đang cần để tôi lên chỗ nhà Long để tôi nói chuyện với ông. Tại sao bà lại bán đất bán nhà của tôi? Thế tôi bán đi. Để sau này là chúng ta về đây ở với các con các cái gần anh em. Tại sao bà bán đất bán nhà của tôi mà bà không nói gì với tôi cả? Tôi chỉ nghĩ rằng là đường cái xa xôi, với ở xa các con thì muốn là vợ chồng chúng ta về mà các con ở đây thì là chúng ta bán cái miếng đất đấy đi. Thì tôi cũng chưa kịp nói với ông, thì gặp người là tôi bán thôi. Mà tại sao bà bán mảnh đất đó của tôi đi mà bà không hỏi ý kiến gì tôi? Tôi bán miếng đất đấy á, tôi gặp khách thì tôi bán. Thế như lúc mà ông mà sang sổ cho Long, tại sao ông không nói với tôi? Mà lúc đó thì bây giờ Long nó cũng đã chuyển chỗ trả lại cái quyền sử dụng đất đó cho chúng mình rồi. Thế nhưng mà thôi ông ạ, tôi bán miếng đất đấy đi để mà sau này chúng ta về ngoài này để dựa cùng ở cùng với các con. Thôi bố mẹ ơi, bố mẹ có chuyện gì thì chúng ta cứ vào trong nhà ngồi rồi bình tĩnh nói chuyện ạ. Ở ngoài này trời mưa lạnh, tốt nhất là chúng ta cứ đi vào trong nhà đi, rồi từ từ mọi việc cũng sẽ được giải quyết ạ. Rồi đi. Mang đồ cho con đi đợi đây. Cho mẹ nhá. Tôi cũng không ngờ rằng là bà bán cái mảnh đất đó của tôi đâu. Thế tôi cũng bán đất xong thì tôi cũng về quê ngoại, tôi sắp xếp chỗ ở của tôi xong rồi, bây giờ là tôi đi tìm ông đấy. Bố mẹ cứ bình tĩnh nói chuyện. Bố mẹ uống nước đi ạ. Thế cái tiền mà bà bán đất thì bà để đâu hết rồi? Tôi nói thật với ông như thế này, tiền mà bán đất á thì tôi gửi ngân hàng, còn thật sự hôm nay là còn 50 triệu đem vào cho con Duyên để cho các con để mà đầu tư trang trại. Bà nói là bà cho con Duyên 50 triệu thì tôi cũng đồng ý. Thế nhưng tôi hỏi bà là cái số tiền bà gửi vào ngân hàng thì là được bao nhiêu? Cái miếng đất của chúng ta thì tôi cũng bán được 570 triệu. Thì hôm nay tôi đem vào cho con Duyên là 50 triệu. Thì nó cùng đấy, tôi cũng túi kia. Thế còn là 500 tôi đem gửi ngân hàng. Còn cái tiền còn lại là chúng ta để chi tiêu ông ạ. Trước khi ông ở quê á, ông nói chuyện với tôi á, là ông vào trang trại con ở một con Duyên
Mà tại sao bây giờ tôi vào con Duyên nó nói chuyện là bây giờ ông ở Mỹ Long thế là sao? Chuyện này thì nó cũng dài lắm bà. Để tôi nói với bà lúc khác. Dài ông cũng nói. Ông nói tất đây cho tôi nghe và cho mọi người cùng nghe. Khi tôi ở quê tôi cũng về tới nhà Duyên đây rồi. Thì tôi cũng làm nụng mà sửa sang trang trại cho Duyên. Xong thì tôi cũng nói với Duyên là tôi về quê để tìm bà. Nhưng mà trên đường về quê ấy, thì tôi cũng gặp Nong nó bị nạn. Nên là tôi cũng cứu Nong và đưa Nong về nhà Nong. Thì tôi cũng ở đó để mà chăm sóc Nong một vài ngày cho nó tỉnh. Thì tôi lại tiếp tục về quê. Thế nhưng mà không biết rằng là Duyên có nhìn thấy tôi hay không. Thì đến giờ là Duyên cũng hiểu lầm tôi đấy bạn. Ông nói là tôi hoàn toàn tôi không tin. Con cũng phải xin lỗi bố rằng bây giờ con cũng không thể tin bố được đâu ạ. Mẹ, bởi vì hôm trước con cũng vô tình nghe được chuyện của bố và anh Long nói với nhau. Bố cũng đã nhận anh Long là con rồi. Nhưng hai người họ lại đưa ra kế hoạch là trước mặt bố có con và anh Sung thì anh Long lại không gọi bố là bố nữa. Còn về phía sau thì anh ấy vẫn là con của bố đấy ạ. Đấy, ông nghe chưa? Con Duyên nó nói như thế. Bây giờ ông giải thích câu này. Thế là sao? Duyên ạ. Hôm mà là cố cứu Nong về nhà Nong, sáng hôm sau Nong nó tỉnh. Thì nó cũng nhận ra hết những tội lỗi mà nó gây cho bố rồi. Thì nó cũng đã xin lỗi bố. Và ý của nó là cũng muốn quay lại để mà xin bố làm con của bố. Thì bố thấy là muốn cho Nong nó khỏi bệnh. Thì bố cũng vui lòng bố Bố ạ, thôi bố con nói gì đi chăng nữa con cũng không tin đâu ạ. Chuyện này bố lấy lý do này con nghĩ rằng cũng không thuyết phục đâu. Thôi bố vẫn quyết định muốn ở cùng với anh ấy thì bố cứ nói cho mẹ con biết đi. Chứ bố đừng nói dối con như vậy nữa ạ. Bây giờ tôi đã vào đến đây rồi. Thì tốt nhất là ông theo tôi về quê để sinh sống. Tôi không muốn ở ông ở đây một tí nào nữa. Thì ông nghĩ sao? mà sáng nay ấy, thì tôi cũng đã nói với thằng Nong rồi là tôi sẽ đi tìm nơi ở mới. Nhưng mà tôi đến đây để mà tôi chào vợ chồng người Duyên thì tôi lại gặp bà ở đây. Thì thôi được, bà nói như vậy thì tôi cũng sẽ về quê cùng với bà. Nếu bây giờ về quê thì chúng ta sẽ ở đâu? Ông yên tâm, tôi đã sắp xếp rồi. Là chúng ta sẽ về với cháu trai, để ở với cháu trai. Sau này nó sẽ phụ dưỡng chúng ta rồi về già ông ạ. Vậy à? Vâng. Bà nói như vậy thì ý kiến của cháu trai bà đã đồng ý. Thế nhưng bây giờ còn vợ của cháu trai bà nó có đồng ý hay không? Ông yên tâm, tôi đã nói chuyện với vợ chồng cháu rồi. Vợ chồng cháu cũng nhất trí cho chúng ta về đấy ở ông ạ. Như vậy mà hôm tôi cũng về quê để mà tìm bà tới nhà cháu trai bà thì tôi cũng hỏi là cháu trai bà, nhưng người cháu trai bà nói là bà không có ở đó. Thì hôm đó bà đi đâu? Hôm đó tôi cũng đi gửi tiền ngân hàng ông ạ. Khi tôi về đến nhà, cháu cũng nói chuyện là ông về tìm tôi. Nên chính vì vậy, hôm nay tôi cũng vào đây thì tôi đi tìm ông đấy ạ. Duyên ạ, mọi việc ạ, chúng ta chỉ biết vậy thôi. Còn mẹ cũng không phải tranh cãi nhiều nữa. Thì hôm nay mẹ quyết định mẹ sẽ đón bố về quê ở thôi con ạ. Vâng, như vậy cũng được ạ. Mà Sung đây đâu con? Anh Sung đi làm chưa về bố ạ. Về. Vâng. Thôi Duyên ạ. Hôm nay thì mẹ con cũng đã tới đây, bố mẹ cũng đã gặp nhau rồi. Thì mẹ cũng đã đón bố về quê. Thì mọi chuyện thì bố cũng đã nói với con rồi. Thì bố cũng là mong con sẽ thông cảm và hiểu cho bố. Còn hôm nay thì bố cũng theo mẹ con về quê. Thì bố cũng gửi lời chào với con. Và cũng gửi lời chào với Sung thì về con nói chuyện với Sung của bố. Vâng ạ. À, hình như anh Sung cũng về tới đây rồi bố ạ. Vậy ạ. Vâng ạ. Anh về ạ? Em Anh vào thì trong nhà đi, bố mẹ đang ở trong nhà rồi đấy. vậy sao? Con chào bố mẹ ạ. Con đi làm này. Con đi làm về. Vâng ạ. Con cũng đi làm suốt từ hôm qua đến bây giờ cũng đi về. Mẹ tới đây lâu chưa? Mẹ cũng tới đây từ sáng con ạ. Vậy ạ. Thầy ơi, trong suốt thời gian vừa qua mẹ đi đâu để bố con lại đi tìm mẹ mà con lại không thấy ạ? Con ạ, thật sự là miếng đất mà bố mẹ ở trong đó thì mẹ cũng gặp khách mẹ bán rồi. Rồi mẹ về ngoài này
để mà ở gần cùng với anh em, mới lại để cho gần cùng các con. Vậy à? Thế mẹ bán mảnh đất ở quê đó sao mẹ lại không về đây tìm bố con ạ? Thật sự ra mẹ cũng bán miếng đất trong đó, thì mẹ cũng về quê ngoại để mẹ sắp xếp chỗ ở, rồi mẹ lại cũng vào trong này để mẹ đi tìm bố con, để đón bố con về ngoài đó để ở con ạ. Nhưng mà bây giờ bố con đang ở Mỹ Long à? Chuyện này mẹ cũng biết rồi, thì mẹ quyết định hôm nay mẹ sẽ đón bố về để ngoài đấy để ở đấy con. Vậy à mẹ? Ừ. Bố ơi, hôm trước ấy thì con cũng nói chuyện với bố rằng là bố ở nhà con bất tiện, thì thật ra thì con cũng không có ý đó đâu. Con xin lỗi bố. Cũng bởi vì là Duyên cũng nói với con là bố đang ở nhà Long, nên là con mới giận bố, nên con mới nói như vậy thôi ạ. Câu chuyện này thì lỗi này cũng là do bố. Bố cũng không nói hết với các con mọi chuyện, nên là bố cũng mong các con là sẽ hiểu cho bố. Vâng. Bố mẹ này, con cũng có ý kiến thế này. Hay là bây giờ bố mẹ cứ chuyển tới nhà con ở đi, rồi vợ chồng con sẽ cố gắng xây cho bố mẹ một căn nhà. Thôi con ạ, mẹ cũng về quê ngoại, mẹ sắp xếp chỗ ở rồi, bố mẹ cứ ở ngoài đấy cũng được thôi con ạ. Còn sau này có nếu mà ở hay không là từ từ chúng ta lại nói chuyện sau con ạ. Vâng ạ. Mà bố cũng xin cảm ơn tấm lòng của vợ chồng người con. Vâng ạ. Thôi, bây giờ thì bố cũng xin cảm ơn các con cũng đã quan tâm tới bố mẹ. Bây giờ thì mẹ cũng đã đến đây rồi, đón bố về. Bây giờ bố mẹ cũng sẽ về quê. Bố ạ, bố không phải nói lời cảm ơn nặng nề đến với vợ chồng của con đâu ạ. Duyên này, em đi nấu cơm đi, để mà vợ chồng mình sắp một mâm cơm để gia đình mình ăn cơm. Vâng ạ. Thôi con, bố mẹ cũng không ăn đâu, cũng chuẩn bị đến giờ rồi, bố mẹ đi cho nó kịp xe. Bố mẹ cứ bình tĩnh đi, con nấu một bữa cơm rồi chúng ta ăn uống cho vui vẻ, rồi bố mẹ về quê cũng được ạ. Thôi, bố nói cũng đúng, thế để cho bố mẹ về để cho nó kịp một chuyến xe con. Thì bố mẹ không ăn cơm, lại ăn cơm với các con rồi con. Thôi chú ạ, con đi làm đêm về cũng mệt mỏi rồi, thì bây giờ con đi nghỉ đi, để bố mẹ về quê đây. Ngoài Duyên này, Dạ. con cũng đi nấu cơm đi, để cho đoạn tí Sung nghỉ lại xong rồi ăn cơm con. Vâng ạ. Hay là bây giờ bố mẹ cứ lên xe của con đi, để con đưa mẹ ra bến xe. Thôi con ạ, bố mẹ đi được mà, con cứ đi nghỉ đi, đi làm về mệt rồi. Thôi nhé, bố mẹ đi về, vợ chồng ở đây cứ bảo ban nhau làm ăn nhé. Vâng ạ. Áo mưa của mẹ à? Áo mưa mới nóng này. Thế bố mẹ về nhá. Bố mẹ về nhé. Bố mẹ về cẩn thận ạ. Con chào bố mẹ. Hay là bố mẹ lên xe của con đi, con đưa bố mẹ ra ngoài bến xe. Bố mẹ đi đến đây Hai con cứ nghỉ đi. Vâng, thế bố mẹ về trên đường đi cẩn thận ạ. Đi vào trong nhà đi em. Anh Sung này, hôm nay trời mưa như vậy, sao anh vẫn làm về muộn thế? Ở công trường thì nghỉ em ạ, còn anh phải vào trong công ty làm việc và thiết kế bản vẽ cho sếp nữa, nên là anh mới về muộn như vậy đấy. Thế trời mưa như này thì vườn rau của mình có vấn đề gì không? Em cũng đi kiểm tra rồi, rau của mình không vấn đề gì đâu anh ạ. Trời mưa như vậy, rau có thêm nước thì cũng phát triển tốt hơn đấy ạ. Vậy sao? Mà anh cũng đang có tin vui này dành cho em đấy. Có tin gì thế anh? Em thử đoán xem anh đang có tin vui gì cho em. Sao tự nhiên anh lại nói như em như thế? Em làm sao mà đoán được anh sẽ nói chuyện gì cho em nghe? Thật ra ấy thì anh đi làm suốt ngày hôm qua, anh đi làm qua đêm ấy, thì sếp cũng thưởng nóng cho anh đấy. Được nhiều tiền không anh? Sếp thưởng cho anh 500.000.
em cầm lấy cất đi và em sẽ chi tiêu cuộc sống hàng ngày. Vâng, sếp của anh cũng tốt quá nhỉ. Thì cả một đội của anh làm việc mà có phải nguyên một mình anh đâu. Vâng, công ty của anh cũng có chế độ tốt như vậy, anh cứ tiếp tục gắn bó và làm việc ở đó anh nhé. Anh cũng sẽ cố gắng thôi em ạ. Vậy thôi, anh cũng đi làm cả đêm, cũng mệt mỏi rồi, anh cứ lên giường nằm nghỉ đi, em đi nấu cơm, lát nữa em sẽ gọi anh dậy ăn cơm. Anh cũng cảm thấy người hơi mệt em ạ. Em đi nấu cơm đi nhé. Vâng, em cứ đi nghỉ đi, hôm nay trời cũng mưa nên em không đi thu hoạch được, chúng ta sẽ nấu cơm rồi ăn cơm sớm để nghỉ ngơi anh ạ. Trời lại mưa dày hạt rồi, mình đi nấu cơm để cho anh Sưng ăn xong rồi anh ấy còn nghỉ ngơi.